bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách tháo lắp chiếc dàn lạnh điều hòa treo tường các bạn nhé. Đây mình sẽ quay cho các bạn xem là chiếc điều hòa đây. Chiếc điều hòa mình sẽ tháo cho các bạn xem là chiếc điều hòa của hãng Sumikura các bạn nhé. Rồi không dài dòng nữa, mình sẽ bắt tay vào việc hướng dẫn các bạn cách tháo nha. Để tháo được tung chiếc điều hòa ra thì các bạn cần tháo cho mình. Đây là ba con ốc, một con này, hai con này, ba con. Rồi các bạn tháo cho mình ba ốc ra. Để tháo được chiếc mặt nhựa của chiếc điều hòa này ra thì các bạn cần tháo cho mình đây này. Đây là cái cánh đảo gió các bạn nhé. Đấy, các bạn tháo cho mình cánh đảo gió ra. Đây nó có hai cái chốt đây, các bạn uốn cong cái cánh đảo gió cho mình bên này thế. Rồi các bạn uốn cong, các bạn rút ra, các bạn xoay theo cái chiều đó, nó có chiều nó mới ra được nha. Đấy, xong. Bây giờ mình sẽ tháo cái lắp nhựa nha. Các bạn cầm hai tay hai bên này, các bạn bày cho mình lắp nhựa lên, hoặc là các bạn cầm đây. Đấy, các bạn nhấc nó ra. Bây giờ việc tiếp theo là các bạn tháo cho mình cái phần mạch điều khiển nhé. Đây là cái mạch điều khiển đây các bạn. Đây. Ở trung tâm điều khiển đấy. Các bạn xoay con ốc ra, các bạn nhấc ra cho mình. Các bạn rút cho mình hai cảm biến ra. Và các bạn rút rác quạt nha. Quạt thì có hai rác, một rác to và một rác bé. Để tháo được cái dàn này ra và cái dàn này, cái cánh quạt ở trong này ra thì các bạn tiếp theo các bạn tháo cho mình đây cái máng này gọi là máng hứng nước nhé. Đấy, máng nước của điều hòa đấy. Các bạn cứ lần lượt, cái này nó chỉ cài cá thôi, các bạn cứ cạy ra cho mình, còn cạy dưới cái lên nhé. Đây là cái máng nước đây. Đây còn lại đây là cái dàn tỏa nhiệt. Các bạn hết sức cẩn thận cho mình. Đây là cái thanh này là thanh lá tản nhiệt nhé. Không nhôm nó rất dễ bị móp hay méo. Các bạn thận trọng cho mình nhé, không nó méo là hiệu suất làm lạnh nó kém đi nhé. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cho các bạn. Bây giờ hai bên đầu của hai dàn lạnh này nó có ốc đấy các bạn ạ. Các bạn để tôi viết, các bạn tháo cho mình đây hai ốc dưới dàn đây. Ở bên hai con các bạn nhé. Bên này cũng tương tự vậy. Đây còn lại cuối cùng là cái quạt nắm mát các bạn nhé. Đây, quạt này nó sử dụng cánh lông sóc các bạn nhé. Rồi giờ mình tháo quạt cho các bạn xem. Đây các bạn tháo cho mình cái lắp ốp quạt ra.
Đây là cái motor quạt các bạn nhé. Đây các bạn tháo này con ốc chí ra. Bây giờ nhấp cái này thôi. Rồi mình đã tháo xong. Đây các bạn, bây giờ các bạn có thể tự do lau vệ sinh chiếc điều hòa của mình. Rồi sau đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn chi tiết hơn về bên trong của chiếc điều hòa nhé. Đây là dàn lạnh các bạn nhé. Bây giờ sau mình sẽ giới thiệu cho các bạn dàn nóng, khối ngoài trời đấy. Vừa nãy khi tháo mình cũng đã giới thiệu sơ qua về cái bộ phận của bên trong chiếc dàn lạnh điều hòa các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ giới thiệu lại chi tiết cho các bạn xem. Đây mình giới thiệu từ quạt tới nhé. Đây là cái cánh quạt là lồng sóc này, có nhiệm vụ là đưa không khí mát ra khỏi ra phòng đấy các bạn nhé, đối lưu không khí. Khi tháo các bạn hết sức cẩn thận cho mình cái quạt này nhé. Cái này nó mà gãy cái thanh này thì quạt chạy nó lắc nó rung các bạn. Đấy. Nhiều khi cái cánh này nó tìm rất khó, mình phải đúng cỡ nó mới chạy các bạn nhé. Vì cái chiều dài của cái cánh này nó khác nhau này. Đấy, và cái đường kính này nó cũng khác nhau nhé, cho nên các bạn cẩn thận khi các bạn tháo ra vệ sinh thì hết sức lưu ý cho mình nhé. Còn đây là cái motor quạt các bạn nhé. Để xem thông số nha. 220V đến 240V, tần số 50Hz, công suất là 17W, dòng là 0,23A, tua khởi động là 1mm. Quạt này nó có 6 dây các bạn nhé. Nó bao gồm 3 dây cấp nguồn cho quạt và 3 dây tín hiệu xung nhé. Đấy. Gọi là cảm biến tốc độ. Đây. Rồi tiếp theo đến đây là cái mạch điều khiển. Nhưng nhiệm vụ của mạch điều khiển là điều chỉnh nhiệt độ và đóng ngắt lốc máy nén các bạn nhé. Nhiệt độ của trong phòng của bạn có mát hay không là phụ thuộc vào cái bộ mạch điều khiển này. Còn mình chẳng tháo là bên trong nó toàn là linh kiện điện tử đấy. Đây. Còn đây là dàn lạnh các bạn nhé. Dàn lạnh có ống đồng các bạn ạ. Nó xanh xanh này là cái lá, này là cái lá tỏa nhiệt, bằng nhôm. Ống đồng đấy các bạn ạ. Khi máy nén hoạt động thì cáp sẽ phun khí lạnh vào trong dàn này, phun khí lạnh vào trong dàn này. Đấy. Khi không khí lạnh ở trong dàn này thì sẽ gặp không khí ngưng thành nước các bạn nhé. Đấy, ngưng thành nước. Rồi bây giờ đã xong. Rồi đây bên trong điều hòa chỉ có đơn giản thế này thôi. Đấy. Các bạn nào có chút hiểu biết thì các bạn có thể tháo ra vệ sinh cho sạch sẽ. Ở đây mình còn quên mất giới thiệu các bạn đây. Mặt trước của điều hòa này là có 2 lưới lọc nhé. Đây. Đấy, các bạn thi thoảng một năm các bạn tháo ra các bạn vệ sinh định kỳ cho mình cái lưới lọc này nhá. Đấy, nhiều khi cái phòng của bạn nó bụi bặm thì nó sẽ lưới lọc nó có nhiệm vụ là chắn cái bụi bẩn để không cho cái bụi bẩn tiếp xúc với cái dàn lạnh này. Đấy. Các bạn mà bỏ cái lưới này các bạn không lắp vào, nhiều khi chạy lâu năm cái dàn này nó sẽ bị tắc. Đấy. Bị tắc nằm kín cái khe này, kín cái khe tản nhiệt này, làm cho gió không lưu thông qua là đến là cái điều hòa của bạn không mát nhá. Đấy, các bạn nhớ cho mình cái này ai làm được đấy. Rút ra các bạn rửa bằng nước để bạn chảy đánh thoải mái. Đấy, những cái điều hòa này nó không bẩn lắm.
thôi kệ. Đây là mình hướng dẫn là các bạn là tháo ở dưới thôi nhé. Còn điều hòa các bạn đang chạy thì các bạn chỉ tháo cái lưới các bạn rửa thôi, còn các bạn đừng tháo xuống, bởi vì các bạn tháo xuống nó không biết đấy là nó mới hồi ga, nó mất ga các bạn nhé, lại mất tiền oan đấy. Đấy, bảo mình hướng dẫn đẻo. Cái này của mình đã tháo rồi. Đấy. Rồi xin chào các bạn nhé. Các bạn có thắc mắc gì thì cứ để lại comment ở phía dưới video.